Đây là nơi trú ẩn hoàn hảo nhất giữa hoang dã. Nó được xây dựng bên dưới một hang động tự nhiên, không chỉ dựa núi kề sông, cảnh quan tươi đẹp mà không gian bên trong còn đủ cho một gia đình 8 người sinh sống. Đây là gia đình Kê Lân, họ là những người du mục đến từ Azan, vì nơi ở trước đây sắp phải đối mặt với hạn hán. Họ cần tìm một chỗ ở mới. Thế là cả gia đình mang theo đồ đạc để di cư. Còn sông xiết trước mặt là thử thách khó khăn đầu tiên của họ. May mắn thay, có một cây cầu gỗ độc mộc bắc qua. Kê Lân dẫn gia đình cẩn thận bước qua đây. Nhưng con trai út lại không dám tiến lên. Kê Lân quay lại bế con trai út qua cầu, sau đó quay lại đỡ vợ, đảm bảo cả gia đình đều qua sông an toàn. Đây là trách nhiệm của anh ấy với tư cách là trụ cột gia đình. Sau đó, chưa đi được bao xa, họ đã phát hiện ra một hang động tự nhiên có thác nước. Không gian bên trong rộng rãi, đủ để chứa cả một đại gia đình. Hơn nữa, nó rất gần sông, có nguồn tài nguyên phong phú. Điều này rất hiếm thấy ở sa mạc Gobi. Họ ngay lập tức quyết định an cư tại đây. Đặt hành lý xuống, cả gia đình bắt đầu làm việc. Người vợ ra ngoài tìm củi, còn Kê Lân thì dựng nơi trú ẩn ở đây. Vì chiều cao trong hang động không đủ để đứng thẳng, Kê Lân quyết định đào sâu nền móng. Con trai cũng cầm xảng giúp đỡ. Đất đào ra còn có thể dùng để xây tường. Dưới sự nỗ lực chung của cả gia đình, nền móng dần thấp xuống rõ rệt. Lúc này, người vợ cũng đã thu thập đủ củi. Cô ấy pha trà nóng cho cả gia đình để giải tỏa mệt mỏi về thể chất và tinh thần. Sau đó, cả gia đình tiếp tục xây dựng để sớm được ở trong ngôi nhà mới. Kê Lân còn gọi người em họ sống gần đó đến giúp. Phải nói rằng người trẻ tuổi thể lực thật tốt. Cái xẻng trong tay cậu ấy vung vẩy mạnh mẽ. Chẳng mấy chốc, nền móng đã được đào xong. Còn lũ trẻ thì một bên lấy nước hoặc xúc đất. Đối với chúng, điều này không chỉ giúp xây nhà mà còn là một hình thức giải trí khá hay. Kê Lân dùng đá và vữa đất để xây tường. Người em họ lại tiếp tục đào sâu xuống bên trong. Đúng là một người giúp việc đắc lực. Có lũ trẻ giúp vận chuyển đá. Chẳng mấy chốc bức tường đã cao 5 lớp. Bức tường bên cạnh cũng đã gần như được lấp đầy bằng đá. Lúc này, người vợ cũng đã chuẩn bị xong bữa trưa. Cả gia đình rửa tay chuẩn bị ăn cơm. Để cảm ơn sự giúp đỡ của người em họ, hôm nay người vợ đặc biệt cho thêm đùi gà vào cơm nắm. Đối với họ, đây đã được coi là một bữa tiệc lớn. Ăn cơm xong, cả gia đình ra ngoài tìm kiếm vật liệu để dựng cửa và cửa sổ. Họ phát hiện một chiếc lốp xe bị vứt bỏ giữa sông. Đây là thứ tốt nhất để làm cửa sổ. Đương nhiên là do người em họ nhanh nhẹn ra tay lấy về. Sau đó cưa khúc gỗ khô để dựng khung cửa. Sau khi vận chuyển vật liệu về, người em họ đào một cái hố đủ sâu, cưa khúc gỗ khô thành độ dài thích hợp rồi chôn xuống. Sau đó dùng lốp xe theo các khe hở, kẹp chặt giữa bức tường đá và vách đá, rồi dùng vữa bùn lấp đầy các khe hở. Ngôi nhà cũng bắt đầu dần dần thành hình. Tin rằng chẳng bao lâu nữa, gia đình Kê Lân sẽ có thể sống trong ngôi nhà mới của mình ở đây. Đợi đến khi cửa sổ hoàn thành, người em họ đào thấp mặt đất trước cửa. Như vậy việc đi lại cũng sẽ thuận tiện hơn, không phải lúc nào cũng cúi lưng. Còn Kê Lân thì tiếp tục dọn dẹp mặt đất bên trong, thuận tiện cho việc xây dựng, đồng thời còn tăng thêm chiều cao. Ngày hôm sau, Kê Lân và em họ ra ngoài làm việc. Con trai lớn chủ động gánh vác trọng trách xây nhà, tranh thủ buổi sáng mặt trời chưa quá gay gắt. Lũ trẻ đồng lòng vận chuyển đá về nhà. Kỹ thuật này đến cả thợ chuyên nghiệp cũng phải gật gù. Con trai lớn thì dùng nước trộn với bùn, tiếp tục hoàn thiện bức tường. Kỹ thuật của cậu ấy không hề thua kém Kê Lân, thậm chí còn xuất sắc hơn anh ấy. Chẳng mấy chốc, bức tường đã xây cao bằng cửa sổ để đảm bảo an toàn. Phải đợi cho khô hẳn rồi mới tiếp tục xây lên. Con trai lớn liền chuyển ánh nhìn sang bức tường khác. Với sự giúp đỡ của mẹ, bức tường bên cạnh cũng đã cao đến nửa người. Sau đó cậu ấy cầm cái cuốc, tạo hình bậc thang trước cửa để tiện đi lại. Đứa con thứ hai thì dùng xảng xúc đi lớp bùn đất thừa. Cậu bé dường như có sức lực vô tận. Mọi người đều dừng lại nghỉ ngơi. Cậu ấy vẫn tiếp tục sửa sang mặt đường trước cửa. Người mẹ thì ở một bên chuẩn bị bữa trưa cho lũ trẻ. Dưới cái nắng gay gắt, một số chỗ trên tường chát hôm qua đã bị nứt. Con trai lớn lại dùng vữa đất để sửa chữa lại bức tường lần thứ hai. Đợi đến khi cậu ấy hoàn thành, bữa trưa cũng đã sẵn sàng. Lũ trẻ ngồi trên tấm thảm, vui vẻ ăn no một bữa. Ăn cơm xong, cả gia đình lại thay phiên nhau, tiếp tục mở rộng mặt đất bên trong. Bây giờ bên trong đã có thể đứng thẳng. Chỉ cần mở rộng không gian là có thể cho người ở được rồi. Việc đào bới kéo dài khoảng hơn 1 giờ đồng hồ. Kê Lân cũng đã làm xong việc và trở về an toàn. Người vợ pha cho anh ấy một ấm trà nóng để giải tỏa mệt mỏi sau chuyến đi. Nhìn lũ trẻ đều có thể tự lập, trong lòng anh ấy cũng rất đắc ý. Tiếp đó Kê Lân cầm cây búa lớn, anh ấy muốn đập một mảnh đất bằng phẳng bên dưới thác nước nhỏ. Như vậy lũ trẻ lấy nước, dùng nước sẽ thuận tiện và an toàn hơn. Người vợ thì dẫn lũ trẻ tiếp tục dọn dẹp bên trong. Người em họ cũng lúc này làm xong việc và quay về. Cậu ấy còn tinh nghịch đi từ phía bên kia tới, đứng trên vách đá phía trên đầu họ, ném đá xuống vũng nước, khiến người vợ và lũ trẻ vội vàng chạy ra xem xét. Khi người em họ đi vòng về, còn chu đáo mang cho Kê Lân một khúc gỗ khô, có thể dùng để dựng nửa khung cửa còn lại.
lũ trẻ thì tiếp tục thu thập đá. Người vợ ở một bên chuẩn bị bữa tối cho cả đại gia đình. Với sự trở về của người em họ, tốc độ công việc xây dựng lại tăng lên nhanh chóng. Cậu ấy đào một cái hố sâu và cùng với Kellen dây đo chiều cao của vách đá. Ngay lập tức dùng cơ khúc gỗ khô thành cùng độ dài, chôn vào hố sâu và kẹp chặt. Tiếp đó, tiếp tục xây cao 2 bức tường bao quanh. Đến chiều tối, bức tường chỉ còn thiếu một lớp nữa là hoàn thành toàn bộ. Lúc này, người vợ đã làm xong bữa tối, cơm nắm ăn kèm với hành tây và bánh cuộn. Cả gia đình cũng tràn đầy hạnh phúc. Sáng hôm sau, một người bạn thợ săn cũng trong cuộc di cư đến thăm họ, tiện thể khảo sát môi trường sống ở đây, còn mang theo quà tặng cho họ. Sau một hồi chào hỏi đơn giản, Kellen lại tiếp tục công việc. Dù sao, hoàn thành sớm họ mới có thể sống trong ngôi nhà mới. Kellen dùng lửa đun chảy 2 ống nước bỏ đi, nối chúng lại với nhau, dùng đá cố định bên dưới thác nước. Như vậy việc trộn vữa đất sẽ trở nên thuận tiện hơn. Phải nói rằng trang bị của người bạn thật sự đầy đủ. Kính tá MX có thể quan sát tình hình xung quanh rất tốt, còn Kellen và người em họ cũng đã trộn xong vữa đất, bắt đầu tấn công lớp tường cuối cùng. Không mất nhiều thời gian, 2 bức tường đã hoàn thành toàn bộ. Tiếp đó, các khe hở còn sót lại ở hai bên cũng đều được chát bằng đá và vữa đất. Còn người vợ thì đang chuẩn bị bữa trưa cho khách. Những xiên gà lớn này chắc phải bán được 20 tệ. Các vị khách cũng không ngớt lời khen ngợi món ngon này. Ăn cơm xong, Kellen lại đưa lũ trẻ đi thu thập sỏi bên dưới để trang trí mặt tường của ngôi nhà mới. Ở đây, việc dùng đá để trang trí đã trở thành phong tục. Lũ trẻ nhặt rất hăng hái, ai cũng muốn đóng góp sức mình cho ngôi nhà mới. Sau đó Kellen trộn thêm vữa đất, dán sỏi lên mặt tường. Điều này cũng khiến ngôi nhà mới trở nên đẹp hơn rất nhiều. Người bạn cũng đang giúp họ dọn dẹp bên trong. Chẳng mấy chốc, Kellen đã hoàn thành việc lát một bức tường, nhưng anh ấy không định nghỉ ngơi mà đóng làm ngay, tiếp tục trang trí bức tường khác. Dưới sự nỗ lực chung của cả gia đình, ngôi nhà trực tiếp nâng cấp từ nhà đất thô thành nhà hoàn thiện cao cấp. Bức tường bên trong đương nhiên cũng không thể bỏ qua, hơn nữa còn phải làm tỉ mỉ hơn bức tường bên ngoài. Kellen và lũ trẻ sàng cát mịn. Sau khi trộn đều với nước, kết hợp với sỏi, trên tường trong nhà bày ra phong cách mà họ yêu thích. Để cảm ơn sự giúp đỡ của những người bạn, người vợ còn đặc biệt cắt dưa hấu. Ở đây, dưa hấu cũng rất đắt đỏ, 1 cân đã nặng tới 500 gram. Đợi đến khi những người bạn tiếp tục lên đường, người vợ dọn dẹp sạch sẽ bên trong rồi trải thảm. Cả gia đình cuối cùng cũng có thể vui đùa trong ngôi nhà mới. Nhưng Kellen vẫn chưa hài lòng, anh ấy dự định xây một lò sưởi bên ngoài cửa. Như vậy việc đun trà nấu cơm sẽ càng tiện lợi hơn. Kellen trước tiên dùng sàng làm cho mặt đất trước cửa thành bậc thang 2 đoạn. Sau đó dùng cái nĩa khoét một cái lỗ, hình dáng sơ khai của một lò sưởi đã hiện ra. Tiếp đó dùng cuốc sắt đào thông phía trên, cố định ống khói vào. Để có thể sử dụng lâu dài hơn, còn phải chát vữa đất lên thành trong. Mặt trước thì dùng sỏi trang trí, khiến phong cách của cả ngôi nhà mới thống nhất. Người vợ thì ở một bên chiên một ít đồ ăn vặt. Có thể thấy lũ trẻ đều rất thích ăn, để cả gia đình có cuộc sống tốt đẹp hơn. Cũng là ý nghĩa của việc Kellen xây nhà. Người vợ chiên trứng cho cả gia đình. Đây là bữa ăn đầu tiên của họ trong nhà. Sau đó Kellen đi tìm gỗ khô, chẻ ra đặt vào lò sưởi, châm lửa để đẩy nhanh quá trình làm khô thành trong. Tiếp đó anh ấy lại sửa phẳng mặt bên của lò sưởi, rồi lại chát vữa đất lên, vẫn dùng sỏi xếp ngay ngắn để trang trí. Người vợ và lũ trẻ thì ở một bên, làm xong cầu thang bằng phương pháp tương tự. Như vậy, bước ra khỏi cửa phòng chính là mát đến xa chân. Lượng bùn đất lớn đã được xúc đi trước đây đã chất thành một mô đất trên vách đá. Lũ trẻ còn phải xúc một mặt phẳng ở bên cạnh cầu thang và nối liền với mô đất. Không chỉ giúp việc đi lại thuận tiện hơn, mà buổi tối còn có thể ngồi trên bậc đá ngắm sao. Tiếp đó, Kellen trong nhà dùng đá xây một giá đựng đồ, nơi đây cũng ngày càng có dáng vẻ của một ngôi nhà. Sau đó cả gia đình thay phiên nhau san phẳng mặt đường ở phía bên kia. Thời gian làm việc trôi qua rất nhanh, thoáng cái đã đến trưa. Người vợ chuẩn bị bữa trưa thịnh soạn cho họ. Ăn cơm xong, cả gia đình cũng có thể ngủ một giấc trưa trong nhà. Vào buổi chiều, Kellen lại xắn tay áo bắt đầu làm việc, sắp xếp trang trí soi ở mặt bên của cầu thang. Cả ngôi nhà mới đã rất đẹp mắt. Theo tiến độ hiện tại, nếu cho anh ấy thêm nửa năm để xây dựng, cả ngọn núi này đều sẽ trở thành nhà của anh ấy. Ngày hôm sau, Kellen lại đi vào thành phố mua sắm. Người vợ thì dẫn lũ trẻ xây dựng bên dưới thác nước. Khi lấy nước, họ đục phẳng mặt đá ở giữa, rồi dùng đá xây một bức tường thấp bao quanh. Đợi đến khi sau này có vật liệu thích hợp, trực tiếp cải tạo nơi đây thành phòng tắm. Kellen cũng lúc này về đến nhà. Anh ấy kinh ngạc trước ý tưởng của các thành viên trong gia đình, còn mua cho lũ trẻ 3 con vịt làm thú cưng. Điều này khiến lũ trẻ rất vui. Người vợ cũng làm một bát trứng hấp. Để thưởng công Kellen, khi không có việc gì làm, lũ trẻ sẽ ném đá ở đây, để bán chai nước đặt ở phía đối diện. Đây là một trong số ít hoạt động giải trí của họ. Kellen cũng tham gia, vui vẻ chơi đùa cùng lũ trẻ. Hạnh phúc nguyên sơ nhất chính là đơn giản như vậy.
Sau đó lũ trẻ tiến hành sửa sang cuối cùng bên trong nhà, Kế Lân và người vợ thì ở bên ngoài tiếp đãi bạn bè. Pha cho họ một ấm trà nóng, đợi đến khi những người bạn đi rồi, Kế Lân làm phẳng mặt đất trước cửa. Người vợ thì rửa một ít trái cây cho họ. Với việc xây dựng ngôi nhà hoàn thành hoàn toàn, cả gia đình cũng sẽ sống tốt ở đây, cho đến khi nguồn nước gần đó cạn kiệt. Họ mới xem xét di cư đến nơi tiếp theo, nếu gạt bỏ mọi áp lực cuộc sống. Cuộc sống đơn giản và hạnh phúc này thực sự đáng mơ ước. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.